Hôm nay, Ali đăng ký giấy tờ đất cho bà Hilda và con trai Hakan. Điều đó khiến Parisa vô cùng tức giận. Cô đã tranh cãi với Ali vô cùng gay gắt. Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến mảnh đất mới của Ali, cả khu vực đã trở nên vô cùng bận rộn. Sau nhiều ngày phải sống nhờ nhà Sakina, cuối cùng Ali cũng bắt đầu đưa những vật dụng quan trọng nhất đến mảnh đất vừa mua. Nơi đây vẫn chưa có một căn nhà hoàn chỉnh. Chỉ có một chiếc lều tạm, vài cây cột gỗ, những đống gạch mới được chuyển đến và rất nhiều đồ đạc đang nằm ngổn ngang dưới trời nắng. Ali đứng phía sau chiếc xe tải, vừa tháo những sợi dây buộc đồ vừa nói: "Tôi đang tháo dây ra." Trên xe có một chiếc tủ lạnh, các dụng cụ sinh hoạt và nhiều món đồ được mang từ căn nhà cũ đến. Bà Hilda nhìn quanh rồi hỏi: "Chúng ta nên đặt tủ lạnh ở đâu?" Ali chỉ về phía sau chiếc lều: "Đặt phía sau lều đi." Nhưng bà Hilda quan sát một lúc rồi phản đối: "Không, phía này sẽ tốt hơn. Tủ lạnh nên được đặt ở nơi dễ trông coi." Dù chỉ là một vật dụng sinh hoạt bình thường, lúc này chiếc tủ lạnh lại trở nên vô cùng quan trọng. Gia đình cần nơi bảo quản thực phẩm, nước uống, thuốc của Hakan và những thứ dễ hư hỏng dưới thời tiết nóng bức. Ali tiếp tục sắp xếp khu vực sinh hoạt rồi giải thích: "Cánh cửa được đặt thấp xuống để chừa chỗ cho công nhân làm việc. Mọi thứ trên mảnh đất mới đều chỉ mang tính tạm thời." Sau đó, Ali nói với bà Hilda: "Bà ơi, cháu đã mua được một chiếc máy điều hòa cũ. Đó không phải máy mới, nhưng giữa thời tiết nóng như thiêu đốt, chỉ cần chiếc máy hoạt động được cũng đã là một sự cứu trợ rất lớn." Ali nhắc bà: "Bà đi ra phía sau đi. Cẩn thận kẻo tay bị thương." Chị dâu của Ali cũng đang cố di chuyển đồ đạc nên gọi: "Giúp tôi một tay." Ali mở cửa tủ lạnh rồi phát hiện bên trong vẫn còn rất nhiều đá. "Tủ lạnh đầy đá rồi." Ali nói tiếp: "Cháu đã mang theo bình ga. Chúng ta cũng cần chiếc chăn này." Những món đồ tưởng như rất nhỏ đều phải được tính toán cẩn thận. Ali nói: "Tôi phải đi mua thêm vài chiếc bao tải." Anh nhìn chiếc tủ lạnh rồi nói: "Tôi sẽ sửa lại nó. Tủ lạnh không thể đặt trực tiếp xuống nền đất." Ali quyết định: "Chúng ta phải kê vài viên gạch dưới gầm tủ lạnh." Sau đó, anh tiếp tục tháo sợi dây thừng đang buộc quanh những món đồ lớn. Chị dâu lại gọi: "Lại đây nào." Ali quay sang: "Bà ơi." Bà Hilda đáp: "Chờ một chút." Ali nói: "Đưa tủ lạnh lại đây. Mọi người cẩn thận nhé." Chiếc tủ lạnh khá nặng. Chỉ cần một người trượt tay, nó có thể đổ xuống. Bà Hilda lại nhắc: "Chờ một chút." Trong lúc mọi người đang cố phối hợp để di chuyển đồ, Parisa khó chịu hỏi: "Sao anh làm ồn quá vậy?" Ali đã làm việc từ sáng sớm nên không còn nhiều kiên nhẫn. Anh đáp: "Tôi phải làm việc. Tôi đã bận sửa máy móc từ sáng đến giờ." Parisa không quan tâm đến chiếc tủ lạnh hay máy điều hòa. Điều cô muốn biết nhất vẫn là giấy tờ của mảnh đất. Cô hỏi: "Anh đã nhận được giấy chứng nhận quyền sử dụng đất chưa?" Ali nói: "Giấy tờ đã được đăng ký rồi. Bây giờ tôi phải đến nhận." Đây là việc quan trọng nhất đối với Ali. Bà Hilda hỏi: "Nguồn điện đã được đấu nối chưa?" Ali đáp: "Rồi, bây giờ chúng ta có thể nối máy điều hòa vào nguồn điện." Bà Hilda nhìn vị trí chiếc lều rồi nói: "Nên đặt máy điều hòa ở đây. Như vậy bên trong lều sẽ mát hơn." Chiếc lều lúc này gần như là căn nhà duy nhất của họ. Nếu không có điều hòa hoặc máy làm mát, mọi người sẽ rất khó chịu đựng được cái nóng vào ban ngày. Ali nói: "Tôi sẽ dùng xe của Askan để đi mua đồ." Trước khi rời đi, anh vẫn không quên dặn: "Bà nhớ giữ gìn sức khỏe nhé." Bà Hilda đáp: "Cảm ơn con." Sau đó, Ali đi tìm Askan. Anh gọi: "Askan, Goli, đưa tôi chìa khóa xe." Nhưng Askan đáp: "Xe của tôi không có ở đây." Ali không muốn mất thêm thời gian nên nói: "Được rồi, tôi sẽ đi bằng chiếc xe tải nhỏ." Anh giải thích: "Tôi phải đến lấy hợp đồng và mua thêm một ít bao tải." Askan dặn: "Anh nhớ giữ gìn sức khỏe." Ali nhìn trời rồi nói: "Hãy bảo bà Hilda và Parisa ở nhà cho đến khi chúng ta trở về. Ngoài trời nóng lắm." Một lúc sau, Ali đến văn phòng đăng ký đất đai. Vừa bước vào, người tư vấn đất đai chào: "Xin chào, anh đừng làm việc quá sức nhé." Ali đáp: "Xin chào,
cảm ơn anh. Sau đó, anh nhắc, hôm qua tôi đã đưa hợp đồng đến để đăng ký. Người tư vấn trả lời, vâng, thủ tục đã hoàn thành rồi. Ông nhìn một số giấy tờ rồi hỏi, đây là giấy gì vậy? Ali giải thích, tôi đã sao chép một bản hợp đồng. Ali hỏi, giá đất được ghi trong hợp đồng có chính xác không? Người tư vấn kiểm tra rồi đáp, đúng rồi, chúc mừng anh. Đó là khoảnh khắc hiếm hoi Ali có thể cảm thấy nhẹ nhõm. Ali nói, cảm ơn anh rất nhiều. Hẹn gặp lại. Sau khi rời văn phòng đăng ký, Ali tiếp tục đến cửa hàng vật liệu xây dựng. Anh bước vào rồi hỏi, xin chào, anh có bao tải không? Chủ cửa hàng đáp, xin chào, có, tôi để chúng ở bên ngoài. Ali nói, tôi cần khoảng 4 mét bao tải. Anh còn nhắc, hôm qua nhiếp ảnh gia đã mua túi ở đây. Ali chọn thêm một chiếc túi rồi nói, bây giờ tôi sẽ lấy cái này. Lát nữa tôi sẽ thanh toán. Vì vẫn còn phải mua rất nhiều vật liệu, Ali yêu cầu, anh hãy ghi lại toàn bộ các khoản chi phí nhé. Chúng tôi sẽ sớm quay lại đây mua thêm đồ. Chủ cửa hàng đáp, được rồi. Ali nói, cảm ơn anh, tạm biệt, hẹn gặp lại. Anh rời cửa hàng với suy nghĩ rằng phía trước vẫn còn quá nhiều việc phải hoàn thành. Mảnh đất đã có, nhưng để dựng được một mái nhà, Ali còn phải mua gạch, cát, xi măng, dây điện, ống nước và rất nhiều dụng cụ khác. Khi Ali mang số bao tải vừa mua trở về, anh nhìn thấy máy điều hòa cùng tủ lạnh vẫn đang bị phơi dưới trời nắng. Ali gọi, bà ơi, máy điều hòa và tủ lạnh vẫn để ngoài nắng kìa. Anh hỏi, bà đang làm gì vậy? Bà Hilda đáp, bà đang phải nấu cơm. Ali giơ số bao tải lên, cháu đã mua được rồi. Sau đó, anh nhìn Hakan và nói, thằng bé nên đi ngủ. Cái nóng cùng sự hỗn loạn khiến Hakan mệt mỏi và dễ quấy khóc. Ali muốn cậu bé được nghỉ ngơi trong lúc người lớn tiếp tục làm việc. Một lúc sau, Ali mang hợp đồng đất ra kiểm tra. Vừa nhìn thấy giấy tờ, Parisa lập tức hỏi, ai là người sở hữu mảnh đất này? Ali bình tĩnh đáp, bà Hilda và tôi cùng sở hữu. Câu trả lời ấy khiến Parisa lập tức nổi giận. Cô nói, mảnh đất phải đứng tên tôi, chứ không phải tên anh. Ali không muốn tiếp tục tranh cãi. Cô im lặng đi. Nhưng đây là vấn đề mà Parisa đã nhắc đến nhiều lần. Từ khi gia đình chưa mua được đất, cô đã yêu cầu mình phải có quyền sở hữu. Còn Ali cho rằng mảnh đất được mua bằng tiền mà anh đã gom góp, vay mượn và đánh đổi từ căn nhà cũ, nên anh phải là người quyết định. Ali quay sang bà Hilda. Bà ơi, lời cam kết đã được ghi trong giấy tờ rồi. Anh đưa cho bà xem bản sao. Chúng ta có một bản để phòng trường hợp giấy chính bị thất lạc. Ali dặn thật kỹ. Bà phải giữ giấy tờ cẩn thận. Đừng để gần Parisa. Lời nói ấy cho thấy Ali không còn tin tưởng vợ trong chuyện quyền sở hữu. Anh sợ Parisa có thể tự ý cất giấy tờ, gây áp lực khiến mọi việc trở nên phức tạp. Sau đó, Ali nói, cháu phải đi sửa lại tấm bao tải. Anh vẫn không quên nhắc, bà cẩn thận với Hakan nhé. Ali gọi, bà ơi, lại đây nào. Chúng ta cần một tấm ván. Bà Hilda hỏi, con muốn làm thêm một cánh cửa sao? Ali đáp, đúng vậy, cánh cửa của chiếc lều chưa đủ chắc chắn. Ali cần dùng tấm ván để tạo thêm một lớp chắn. Anh nói, cánh cửa phải được buộc thật chặt bằng dây thép. Ali hướng dẫn, trước tiên, buộc phần trên của tấm ván. Rồi anh nhắc, cẩn thận. Bà Hilda nhìn sợi dây rồi nói, dây thép phải dài hơn một chút. Ali đáp, chờ một chút. Trong khi Ali và bà Hilda sửa cửa, Parisa đang chuẩn bị nấu ăn trong lều. Cô bước ra hỏi, tủ lạnh vẫn chưa được nối điện sao? Ali đáp, chưa, cô đừng vội. Anh bước vào lều, nhìn thấy Hakan đang nghịch gần chỗ làm việc liền nói, Hakan, đừng làm phiền bố. Ali tiếp tục kiểm tra nguồn điện.
Nối cầu chì vào đi. Sau đó, anh tìm dụng cụ. Tôi cần một con dao. Parisa nhìn cầu chì rồi nói. Nó không hoạt động. Ali đáp. Chờ một chút. Nhìn trong lều vẫn còn tối, bà nói. Chúng ta cần lắp thêm một chiếc đèn. Bà thở dài. Công việc này khó thật. Tất cả đều phải làm từ đầu. Mỗi sợi dây điện, mỗi bóng đèn và mỗi ổ cắm đều phải được tính toán. Ali gọi. Mang thêm một ít gỗ đến đây. Anh tiếp tục nhắc. Đưa Hakan vào trong đi. Bà ơi, đưa thằng bé vào trong giúp cháu. Bà Hilda gọi Hakan. Quay lại đây để bà sửa cái này. Bà nhìn phần khung cửa rồi nói. Chúng ta cần thêm gỗ. Sau đó, bà bắt đầu nghĩ đến việc sắp xếp tủ lạnh. Bà sẽ để bánh mì vào trong đó. Bà nói tiếp. Cả nước ngọt, dưa hấu và siro của Hakan nữa. Ali thấy bà vẫn làm nhiều việc nặng liền nhắc. Bà ơi, đừng làm những việc quá sức. Sau đó, anh quay sang Parisa. Cẩn thận với nồi cơm. Bà Hilda nhìn số gạch vẫn còn trên xe rồi hỏi. Ali, con có thể đổ số gạch xuống không? Ali đáp. Được rồi. Anh còn nói. Chúng ta cũng cần sửa lại chiếc bếp sưởi. Dù trời đang nóng, về sau họ vẫn cần bếp để nấu ăn hoặc sử dụng khi thời tiết lạnh hơn. Bà Hilda hỏi. Con có cần bà giúp không? Sau đó, bà nói. Chúng ta vẫn cần thêm đất. Ali đáp. Không cần đâu. Máy kéo đang chở đất đến rồi. Anh đưa tay lau mồ hôi. Cháu khát nước quá. Ali chuẩn bị. Cháu sẽ trộn vữa. Đúng lúc ấy, tiếng máy kéo vang lên từ ngoài đường. Ali nói. Máy kéo đến rồi. Anh nhắc mọi người. Nối đường nước vào đi. Bà Hilda đang chuẩn bị nhóm bếp nên nói. Dùng một ít dầu. Sau đó, bà gọi. Parisa, mang diêm đến đây. Bà tiếp tục. Lấy diêm đi. Ali bước ra đón chiếc máy kéo. Ông ấy đang chở đất đến cho tôi. Trong lúc đó, Parisa đang chuẩn bị xiên thịt gà. Cô hỏi. Bà ơi, những que xiên được để ở đâu? Bà Hilda đáp. Ở phía sau bếp. Parisa vừa xiên thịt vừa quay sang Ali. Tôi cũng phải có phần trong mảnh đất này. Ali mệt mỏi đáp. Chúng tôi đã phải vất vả lắm mới mua được nó. Parisa hỏi. Một nửa mảnh đất thuộc về bà Hilda, đúng không? Ali xác nhận. Đúng vậy. Parisa tiếp tục. Hakan không có phần trong mảnh đất này. Ali lập tức nói. Hakan và tôi đều có phần. Mảnh đất cũng thuộc về Hakan. Anh nghiêm giọng. Chuyện này không liên quan đến cô. Ali không muốn tiếp tục nghe những lời tranh luận. Đừng làm ồn nữa. Sau đó, anh hỏi. Bà đâu rồi? Parisa đáp. Bà đang ở bên ngoài. Rồi cô hỏi. Hôm nay kỹ sư có đến không? Ali nói. Hôm nay anh ấy không có thời gian. Có thể ngày mai hoặc ngày kia anh ấy mới quay lại. Ali gọi. Bà ơi, từ ngoài sân. Bà Hilda đáp. Bà đây. Ali thở dài. Trời nóng quá. Sau nhiều giờ làm việc, cuối cùng anh nói. Chúng ta ăn cơm thôi. Parisa bảo. Đổ cơm ra chiếc đĩa lớn đi. Bà Hilda nhìn nồi rồi nói. Chờ một chút. Cơm đã chín quá rồi. Mọi người ngồi xuống dùng bữa trong chiếc lều tạm. Xung quanh vẫn là những đống gạch, đất, bao tải và vật dụng chưa được sắp xếp. Nhưng đây đã là bữa cơm đầu tiên của gia đình trên mảnh đất mới. Trong lúc ăn, Ali chợt nhớ đến Sakina. Anh nói. Bà ơi, cháu cần gọi cho Sakina. Ali đoán. Có lẽ mọi người sắp về đến nơi rồi. Anh nhờ. Bà gọi cho Sakina giúp cháu được không? Bà Hilda đáp. Được. Ali nói. Cháu chỉ mong cô ấy sớm trở về an toàn. Cuộc gọi được kết nối. Hai bên chào nhau. Xin chào. Xin chào. Bà Hilda hỏi. Mọi người đang ở đâu? Sakina trả lời. Chúng tôi sắp đến nơi rồi. Ali và bà Hilda muốn chuẩn bị một nghi lễ đón cô trở về. Họ nói. Chúng tôi muốn đón mọi người bằng cách hiến tế một con cừu. Chúng tôi nên đến đâu? Sakina đáp. Mọi người muốn gặp ở đâu cũng được. Chúng tôi sẽ đến đó. Sau khi chào tạm biệt và dặn nhau giữ gìn sức khỏe, Ali lập tức nói. Bà ơi, chúng ta phải đi rồi. Nhưng Parisa lại phản đối việc mua cừu. Cô nói. Anh không được phép mua.
Ali giải thích. Theo phong tục của chúng ta, người lần đầu đi Karbala trở về sẽ được đón bằng nghi lễ hiến tế một con cừu. Đó không chỉ là một bữa ăn. Đối với gia đình, đây còn là cách bày tỏ niềm vui, lòng biết ơn và cầu bình an. Nhưng Parisa tiếp tục nói, không được mua cừu. Ali bực bội. Cô im lặng đi, anh nói, cô đã gây ra quá nhiều rắc rối rồi. Parisa vẫn lặp lại, anh không được mua. Ali nhắc, trước khi đi, hãy rửa bát. Parisa nói, không. Bà Hilda vẫn bình tĩnh, bà phải rửa bát trước. Ali quay sang Parisa, đó là phong tục của chúng ta. Tôi phải thực hiện. Nhưng Parisa đáp, chuyện đó không liên quan đến anh. Ali gọi, bà ơi, lại đây giúp cháu. Sau đó, anh dặn Parisa, thay quần áo sạch cho Hakan đi. Ali tiếp tục, thu dọn đồ đạc. Đừng can thiệp vào việc của bà. Anh nhìn trời rồi dục, muộn rồi, chúng ta vẫn chưa mua được cừu. Phải nhanh chóng đi và quay lại sớm. Bà Hilda mệt mỏi nói, trời nóng quá. Bà nhìn chiếc lều, những đống đồ và khu đất trống rồi thở dài. Cuộc sống của chúng ta bây giờ chẳng khác gì người du mục. Ali nhìn bà rồi nói, bà mệt rồi. Bà hãy thay quần áo sạch đi. Bà Hilda nói, sẽ thuận tiện hơn nếu bồn nước được đặt gần chỗ chúng ta. Ali giải thích, nhưng nó phải đặt ở vị trí kia để tiện cho công việc xây dựng. Anh dục, muộn rồi, mọi người chuẩn bị đi thôi. Ali nhìn về phía xe. Xe đang đỗ dưới mái che. Đúng lúc đó, Parisa lại nhắc đến giấy tờ đất. Giấy tờ phải được giữ ở chỗ tôi. Cô đưa tay, đưa giấy tờ cho tôi, nhanh lên. Ali lập tức từ chối, không, mảnh đất này không thuộc về cô. Anh bắt đầu kiểm tra mọi thứ trước khi rời đi. Khóa nguồn nước lại. Đóng cửa lều. Ali nói, chúng ta sẽ đi đón Sakina. Parisa vẫn không từ bỏ. Anh không được mua cừu. Ali quát, im lặng đi. Anh gọi, bà ơi, đóng cửa lều lại. Ali dứt khoát tuyên bố, tôi sẽ không phá bỏ phong tục và truyền thống chỉ vì cô. Sau đó, anh tiết lộ, nhiếp ảnh gia đã đưa tiền cho tôi để mua 2 con cừu. Một con dành cho nghi lễ đón Sakina. Con còn lại sẽ được hiến tế tại mảnh đất mới như một lời cầu nguyện cho sự bình an và khởi đầu thuận lợi. Bà Hilda xúc động nói, cảm ơn nhiếp ảnh gia rất nhiều. Sau đó, Ali đưa mọi người đến trang trại bán cừu. Vừa bước vào, anh hỏi, đàn cừu ở đâu? Người bán chỉ đường. Đi theo lối này, anh sẽ nhìn thấy. Ali tiến lại gần rồi nói, tôi cần liên hệ với chủ đàn cừu. Anh nhìn những con vật trước mặt. Đây có phải đàn cừu lúc nãy không? Người bán đáp, đúng vậy. Ali hỏi giá rồi bắt đầu trả giá. Anh tính bớt cho tôi một chút đi. Mức giá được đưa ra khá cao. Ali gọi điện cho chủ trang trại. Làm ơn nói chuyện với người bán giúp tôi. Anh nói, người đàn ông này đang đưa ra mức giá quá cao. Ali dứt khoát, nếu không giảm, tôi sẽ không mua nữa. Anh tiếp tục thương lượng, xin hãy giảm giá cho chúng tôi một chút. Trước đây tôi cũng từng mua cừu ở đây rồi. Sau một hồi nói chuyện, chủ trang trại cuối cùng cũng đồng ý giảm giá. Ali hoàn tất việc mua cừu rồi đưa mọi người đến điểm hẹn đón Sakina. Anh nói, mọi người sẽ đến trong vài phút nữa. Ali vẫn còn phải nghĩ đến việc trở về. Chúng ta phải về. Anh nói, phần thịt cừu sau đó sẽ được để vào tủ lạnh. Một người khác sẽ mang xe đến. Ali lúc này đã quá mệt nên nói, tôi không thể tiếp tục lái chiếc xe nữa. Một lúc sau, chiếc xe chở Sakina cũng xuất hiện tại điểm hẹn. Sau nhiều ngày hành hương và di chuyển trên quãng đường dài, cuối cùng cô cũng trở về. Sakina bước xuống xe, nhìn thấy Hakan rồi xúc động nói, Hakan đã quên mất tôi rồi sao? Ali nói với nhiếp ảnh gia, anh nhận lấy xe đi. Sau đó, anh gọi Hakan. Hakan, đi với mẹ con nào. Nhiếp ảnh gia đáp, cảm ơn. Rồi anh gọi Ali. Ali, lại đây lái xe.
Nhưng Ali nói, nhiếp ảnh gia không phải tài xế xe tải, phải có người lái chiếc xe tải về. Nhiếp ảnh gia cũng đã mang theo xe riêng nên việc sắp xếp phương tiện trở nên khá phức tạp. Ali nói, tôi sẽ đi bằng xe tải. Anh thở dài, tất cả chúng ta đều mệt rồi. Parisa vẫn tiếp tục nói chuyện khiến Ali phải nhắc, đừng làm ồn nữa. Sau đó, anh gọi bà Hilda. Bà ơi, bà ra phía sau ngồi đi. Cuối cùng, tất cả cùng trở về nhà Sakina. Vừa bước vào, Ali đã kể, chúng tôi đã phải chuyển khỏi căn nhà cũ rồi. Sakina ngạc nhiên hỏi, bây giờ anh đang sống ở đâu? Ali đáp, chúng tôi đã mua một mảnh đất gần nhà Askan. Nhưng điều khiến cô lo lắng hơn cả là Asam. Cô lập tức hỏi, con trai tôi, Asam, đâu rồi? Ali buồn bã đáp, Karim đã đưa Asam đi mất. Trong lúc đó, bà Hilda chuẩn bị hạt esfan để đốt theo phong tục. Bà nói, bà sẽ đốt hạt esfan để xua những điều xấu. Sau đó, bà nhắc đến nghi lễ. Bà phải làm lễ hiến tế cừu. Sakina nói, bây giờ không cần hiến tế nữa. Có lẽ cô thấy mọi người đã quá mệt và không muốn họ tiếp tục tốn kém vì mình. Nhưng Ali dứt khoát, không được, anh đã mua cừu và muốn thực hiện đầy đủ nghi lễ đón Sakina. Trong lúc mọi người nói chuyện, Sakina vẫn không ngừng nhớ đến Asam. Cô nói, tôi nhớ con trai mình quá. Sau đó, cô kể về hành trình trở về. Chúng tôi bắt đầu đi từ 4 giờ sáng. Sakina cho biết đến khoảng 10 giờ, thời tiết đã nóng đến mức không thể tiếp tục đi bộ. Cô nói, chúng tôi phải nghỉ vào ban ngày và chỉ có thể đi bộ vào ban đêm. Hành trình khiến Sakina vô cùng mệt mỏi. Nhưng khi nhìn bà Hilda, cô lại nghĩ đến những vất vả mà bà đã trải qua ở quê nhà. Sakina nói, bà Hilda, bà đã vất vả nhiều rồi. Bà Hilda chắp tay cầu nguyện. Cầu Thánh Allah ban phước lành cho nhà tiên tri Muhammad và gia đình thanh khiết của ngài. Bà tiếp tục, cầu mong Thánh Allah giúp bà được đến Kabbala vào năm sau. Rồi bà nói thêm, nếu Thánh Allah cho phép. Đó là mong ước bà đã nhắc đến nhiều lần. Sakina nói, tôi có mang quà về cho bà. Bà Hilda xúc động, cảm ơn cô. Ali cũng vui vẻ hỏi, cô có mang quà cho con trai tôi không? Sakina đáp, có, tôi đã mua quần áo cho cháu. Sau đó, cô lấy thêm một chiếc khăn. Chiếc khăn này dành cho vợ anh. Ali nhận quà rồi nói, cảm ơn cô. Anh chân thành cầu chúc, cầu mong chuyến hành hương của cô được Thánh Allah chấp nhận. Sakina quay sang bà Hilda, bà có thích món quà không? Bà đáp, có, cảm ơn cô. Bà nhìn Sakina rồi nói, cô đã trải qua một hành trình vất vả. Sau đó, bà lại nhắc đến mong ước của mình. Nếu có duyên, bà cũng sẽ đến Kabbala. Cuối cùng, bà nói, Thánh Allah thật vĩ đại.